biệt xua bên ní nên nhóm với ăn như này chú bầm pong ăn như này chú bà dương bên bay cả lầu hai cái đường xong miến cỏ xó bánh chong rượu đi tắc mật té và lại tớp với muối salad tơ xó cà rốt mật té mình tầm xó nít mình sao bầm pong ta dương thưa tặng áo này
Sao chứ đụng bông dưỡng cho ăn hài lỡ dưỡng nhằm tặng ọc nè. Nóng xui, nóng nhanh. Ôi xui đó nè bông, nắng ấy. Đã cho một ít cho chết món chui men. Bye bye.